câu khỏe như này. Mấy bông chú à, kia ngon thế này. Mấy bông kia chú à, nó khỏe hơn à. Ông ơi, ai đứng đây phải đưa. Ra sang đi chuyển ra ngoài chứ. Theo tới được kìa. Cô phải hơi mệt. Cô phải đưa cô xuống này. Thanh niên vào méo phát là tụi trèo xuống luôn kìa. Đúng không? Dạ. Anh có cái điểm vậy.
tấu hài. Bên ngoài người ta cũng phải tập. Khép chưa?